nói đi. Con chào thầy cô, con tên là Hữu Thắng, học lớp 1.3. Hôm nay con sẽ gửi đến quý thầy cô một bài chúc Tết để chúc thầy, quý thầy cô và các bạn cùng toàn thể mọi người một năm mới vạn sự như ý, an khang thịnh vượng. Năm mới bé chúc cả nhà hạnh phúc, sung túc đủ đầy, gặp nhiều vận may, lộc tràn xuân mới, niềm vui phơi phới, thịnh vượng an khang, tấn tới giàu sang, dồi dào sức khỏe. Kính chúc, kính chúc. Con kính chào quý thầy cô. Con xin tự giới thiệu, con tên Phạm Thái An, lớp 1.3. Năm mới Tết đến, mừng xuân Nhâm Dần năm 2022. Con kính chúc các thầy cô luôn mạnh khỏe, hạnh phúc, thành công trong công việc và trong sự nghiệp trong người. Con xin chúc thầy cô có một bầu sức khỏe, một biển cả tình thương, một đại dương tình mẹ, một điệp khúc tình cha, một gia đình thịnh vượng. Con xin chúc cả gia đình thầy cô vạn sự như ý, tỷ sự như mơ, triệu điều bất ngờ, không chờ cũng đến. Kính chúc, kính chúc. Con chào thầy cô. Con tên là Nguyễn Quỳnh My, con học lớp 1.3. Xuân đã về trên khắp muôn nơi, chúc thầy cô thêm nhiều may mắn, nhận niềm vui, chia sẻ những thành công, có sức khỏe, thêm nhiệt huyết, có mầm xanh, ươm hạt giống tâm hồn. Dạ con tên Thiên Phú, con học lớp 1.3, con chúc Tết cô ngày xuân, chúc Tết thầy cô cầu cho sức khỏe, dồi dào sức xuân, gia đình hạnh phúc ấm êm, gia tăng tài phú ấm êm cửa nhà, mong cho thắng lợi đến nhà, thầy cô sung túc hăng say việc nghề, dạng thầy cô. Kính chào quý thầy cô, con tên là Lê Thảo Nguyên, con học lớp 1.3. Chúc mừng năm mới 2022. Kính chúc các thầy cô luôn mạnh khỏe, hạnh phúc, thành đạt trong công việc và trong sự nghiệp trong người. Chúc thầy cô có một bầu trời sức khỏe, một biển cả tình thương, một đại dương tình mẹ, một điệp khúc tình cha, một gia đình thịnh vượng. Chúc cả gia đình thầy cô vạn sự như ý, tỷ sự như mơ, triệu điều bất ngờ, không chờ cũng đến. Kính chúc quý thầy cô và đại gia đình một năm mới an khang thịnh vượng, dồi dào sức khỏe và an bình. Con kính chúc, kính chúc. Cô, con tên là Quỳnh My, con học lớp 1.3. Con xin gửi bài này tới của em. Con kính chúc thầy cô an khang thịnh vượng, vạn thưởng như ý. Thank you.
Năm mới con chúc thầy cô và các bạn phải sửa như ý. Con xin muốn bài đế đông đầy. Ngoài đường đông vui tràn ngập bao tiếng ca, xuân năm nay đã đến rồi em ơi. Xuân đến rồi, người người bên nhau tạm biệt năm cũ qua, xuân niềm vui về khắp bên mọi nhà. Xuân năm nay đến bao nhiêu câu chúc, chúc gia đình nhà nhà luôn hạnh phúc. Hoa mai đua sắc cùng giao dựng đón xuân, hy vọng một năm mới luôn bình an. Vẹn đau bánh trưng xanh cả gió khẽ đầy đưa, để tiếng múa nắng vàng cùng trên cùng trên thức về trưa. Bàn trao đưa chúng ông bà nhiều sức khỏe vui tươi, cảm ấm cứ đông đầy, cùng nhau chào xuân đến bên ta. Tết đông đầy, xuân năm nay vui hơn năm qua, phúc lộc tài với muôn mọi nhà. Tay trong tay anh và em ấy vui nhà. Tết đông đầy. Sắp đến Tết rồi, về nhà.
con tên là Hữu Thắng, học lớp 1.3. Hôm nay con sẽ hát bài xuất sắc xuất sẻ để chúc mừng năm mới. Chúc kính chúc các bạn thầy cô được năm mới vạn sự như ý. Thank you.
xin chúc thầy cô an khang thịnh vượng như ý, phát tài phát lộc. Sau đây con xin hát bài Bánh Trưng Xanh. Oh.
Chúc